mình nè, đi biển nè, lướt cái nè. Ờ lắm không? Gì? Từ từ cái này. Biển, biển. Hey, what fish? Where? Look at me, you see them? See? See them? Đây đây. Look at my little girl. What? That's the camera. I'm camera on you. Okay? A camera, everybody, not yet, wait. Anh camera mà. Cú đi ngồi. Ở nhà mình đó, ở giống ngoài kia, biển nè. Biển đó, biển đó, để lại đi, đâu đi. It's too hot. Cái dựng tóc lên luôn, gió bão. Biển, ồ, biển. Oh wow, tóc cũng xí. Xí. Chạy xuống đây luôn hả? Xem ta là chạy xuống luôn nha. Coi chừng cát nha, coi chừng cát. 10 đồng chạy đậu luôn này luôn. Đậu đó cũng không, đây là tại vì mình bị xuống đi cái bát quốc đâu có biết mang đồ nhiều vậy đâu. Trời ơi. Đó, đó, em vì muốn đi là đi muốn cho nó coi. Đi cho coi, đi là đi coi, muốn đi coi cái này. Coi gì đây? Hồi coi hotel kêu hoi coi hotel. Chú phạt coi hotel làm gì? Ta đi biển kêu hoi coi hotel. Đó, xong quay hết. Quay cả nhà. Đang đi biển ra ngồi cát nó mình chưa cát cũng phải của mình cát. Cát này mình tè lắm. Cát này ghê lắm. Cái này nó láng có. Biển này là biển Orlando hay là gì? Daytona. Daytona, Daytona của Marco. Của bên Orlando. Cố đi, come here. Yeah. What you doing? Look at that. Yeah, cái nó chụp hình, nó chụp quá trời. Mấy nó nhỏ, lướt quá đẹp. Biển bả lên liền. Wow. Coi chừng khác cái cú đi đừng có vũ lên ngon đừng có vũ lên má mi lăn lấy đồ ăn ra quá trời đâu lo lắm gì lấy tiền cái xài đi đâu ra lấy cây kha chứ đem lấy cây anh chậm không có tiền không mang gì đâu đi mua đồ nó mua không mua gì mấy đứa nhỏ không mua gì you want some more ai ra chồng đâu có thằng lễ đâu vô ai want more money hả nè bà trái già con muốn nữa không có tiền đâu con ngồi đâu không có tiền lễ luôn đó đi à lấy tiền nè con you got some more here got more you got money? Hey here. No, nó bay nó cần. Ok, không đủ thì mình cái. Wow. Tối này chú tôi bóp cho chú bây giờ xong rồi. Cô đi muốn tắm không? Ơi sao cái đó tối vậy chú tôi bóp với cái này. Tối rồi. I need a chair. Wow. What good one? Nó bị tê. Tóc dựng mùa cát quá trời luôn. Ok thôi bây giờ bắt đầu đi tìm đồ ăn.